Câu chuyện hôm nay sẽ đưa các bạn đến Romania, một đất nước không thường xuyên xuất hiện trong những câu chuyện của chúng ta. Vào năm 2005, tại một ngôi làng hẻo lánh có tên Tanacu, nơi tọa lạc một tu viện chính thống giáo cổ kính, một bi kịch kinh hoàng đã xảy ra. Người ta kể rằng trong tu viện này có một nữ tu trẻ thường xuyên có những biểu hiện kỳ lạ. Khi đang cầu nguyện, cô bỗng tự lẩm bẩm, có lúc lại cười một cách man dại không rõ lý do. Các linh mục và nữ tu khác lo ngại, họ tin rằng cô đã bị quỷ ám. Một nghi lễ trừ tà được tiến hành, nhưng không ai ngờ rằng quyết định này sẽ dẫn đến một kết cục thảm khốc. Vậy chuyện gì đã thực sự xảy ra trong những bức tường tu viện ấy? Liệu đó có thực sự là một trường hợp bị quỷ ám, hay đằng sau còn ẩn chứa những bí mật đen tối khác? Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu vụ án trừ tà gây chấn động tại Tanacu. Để theo dõi những vụ án bí ẩn và những câu chuyện trinh thám ly kỳ, các bạn hãy để lại một lượt like và subscribe kênh để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án nhé. Còn bây giờ, mời các bạn cùng theo dõi câu chuyện đầy gây cấn hôm nay. Câu chuyện bắt đầu tại Tanacu, một ngôi làng nhỏ hẻo lánh thuộc vùng nghèo khó nhất Romania. Trên một ngọn núi gần làng tọa lạc tu viện Chúa Ba Ngôi, trung tâm tín ngưỡng của cộng đồng, nơi người dân tìm đến để cầu nguyện, tĩnh tâm và tham gia các hoạt động tôn giáo. Tuy nhiên, sự yên bình của tu viện đã bị phá vỡ bởi một thảm kịch kinh hoàng vào tháng 6 năm 2005. Nhân vật chính của bi kịch này là Marichka Irina Konichi, một cô gái 23 tuổi, thường được gọi là Irina. Trong một lần đến thăm người bạn thân, một nữ tu tại tu viện, Irina bị cuốn hút bởi cuộc sống thanh tịnh nơi đây. Cô quyết định ở lại và xin gia nhập dòng tu. Trước khi đi vào những diễn biến cụ thể, cần nhắc đến hoàn cảnh xuất thân của Irina, bởi điều này có ảnh hưởng sâu sắc đến cuộc sống và lựa chọn của cô sau này. Marichka Irina Konichi sinh năm 1982 tại một ngôi làng nghèo ở Valeni, vùng Tây Moldavia, Đông Bắc Romania. Cô là con út trong gia đình có 2 anh em. Tuổi thơ của Irina và anh trai đầy rẫy khó khăn. Gia đình họ sống trong cảnh túng thiếu, mâu thuẫn diễn ra thường xuyên, và bi kịch lớn nhất chính là người cha nghiện rượu. Khi Irina mới 2 tuổi, cha cô qua đời. Điều đau đớn hơn cả là cô bé đã tận mắt chứng kiến thi thể của cha mình. Hình ảnh ấy, dù chỉ thoáng qua trong những ký ức mơ hồ của một đứa trẻ lên 2, vẫn hằn sâu trong tâm trí Irina. Cô dần trở nên khép kín, ít giao tiếp với mọi người. Sau khi chồng mất, mẹ Irina cũng rơi vào khủng hoảng tinh thần nghiêm trọng. Gánh nặng gia đình và áp lực cuộc sống khiến bà tìm đến rượu để giải khuây, nhưng rồi dần dần sa vào nghiện ngập. Irina và anh trai sau đó bị đưa vào trại trẻ mồ côi. Không lâu sau, Romania bước vào giai đoạn biến động dữ dội. Năm 1989, Nicolae Ceausescu bị lật đổ, mở ra thời kỳ dân chủ. Tuy nhiên, di sản mà Ceausescu để lại vẫn ảnh hưởng sâu sắc đến đời sống người dân. Một trong những chính sách tàn bạo nhất dưới thời Ceausescu là chiến dịch gia tăng dân số bắt buộc. Chính phủ yêu cầu mỗi phụ nữ phải sinh ít nhất 4 con nhằm mở rộng lực lượng lao động. Luật cấm phá thai và kế hoạch hóa gia đình được ban hành, biến mọi hình thức tránh thai thành hành vi phạm pháp. Tại các cơ quan nhà nước, phụ nữ bị kiểm tra định kỳ xem đã mang thai hay chưa, đã sinh bao nhiêu con. Những ai sinh ít hoặc chưa có con sẽ chịu áp lực nặng nề, thậm chí có thể bị phạt tù. Ngay cả những người đã có con, nhưng khoảng cách giữa các lần sinh quá dài cũng bị coi là vi phạm luật. Chính sách ép buộc sinh nhiều con đã tạo ra gánh nặng khổng lồ đối với phụ nữ Romania lúc bấy giờ. Nhiều gia đình vốn đã vật lộn để mưu sinh, thậm chí không đủ ăn, lại buộc phải sinh thêm con, khiến cuộc sống ngày càng khốn khó. Không ít bậc cha mẹ rơi vào cảnh bế tắc, buộc phải gửi con vào các trại trẻ mồ côi. Hệ quả là những cơ sở này nhanh chóng rơi vào tình trạng quá tải, trong khi chính phủ lại không cấp đủ ngân sách để duy trì hoạt động, tạo nên một vòng luẩn quẩn không lối thoát. Cả một thế hệ trẻ em mồ côi lớn lên trong đói khát, cô đơn và tổn thương tâm lý sâu sắc. Nhiều người trong số họ khi trưởng thành không thể hòa nhập xã hội, sống trong đau khổ và tuyệt vọng. Sau khi chế độ Ceausescu sụp đổ vào năm 1989, chính phủ mới đã tiến hành điều tra và phát hiện ra sự thật kinh hoàng về hệ thống trại trẻ mồ côi dưới thời Ceausescu.
Đó chính là tuổi thơ đầy ám ảnh mà Irina và anh trai cô đã phải trải qua. Một cuộc sống thiếu thốn cả về vật chất lẫn tình thương, bị bỏ mặc trong một hệ thống mà sự tồn tại chỉ là một cuộc đấu tranh sinh tồn. Thậm chí, có thông tin cho rằng Irina đôi khi phải tự bảo vệ mình khỏi nguy cơ bị xâm hại bởi chính những đứa trẻ khác trong trại. Dù mang tính cách nóng nảy, Irina vẫn luôn khao khát tình yêu thương. Và rồi, trong những chuỗi ngày u ám, cô tìm thấy một điểm tựa, Paraskiva Angel, hay còn gọi là Angel, một cô gái có hoàn cảnh tương tự. Cả hai đều bị cha mẹ bỏ rơi và lớn lên trong hệ thống trại trẻ hà khắc. Điều đó khiến họ dễ dàng đồng cảm và nhanh chóng trở nên thân thiết. Mối quan hệ giữa họ không chỉ dừng lại ở tình bạn, mà dần phát triển thành một tình yêu sâu đậm. Tuy nhiên vào thời điểm đó, xã hội Romania chưa có cái nhìn cởi mở về tình yêu đồng giới. Điều này khiến Irina rơi vào trạng thái hoang mang, trăn trở, không hiểu tại sao mình lại có tình cảm mãnh liệt với Angel. Sự dằn vặt kéo dài đến mức Irina tự đấu tranh với chính mình. Thậm chí có những lúc cô phủ nhận cảm xúc thật sự của bản thân. Nhưng thực chất, đó không phải là sự kỳ thị đồng tính, mà là sự phủ nhận, sự giằng xé nội tâm đối với chính bản thân cô. Không chỉ vậy, một số nguồn tin cho biết rằng khi còn niên thiếu, Irina thường xuyên nghe thấy giọng nói của cha mình. Những người thân cận kể lại rằng cô từng trải qua những ảo giác rõ rệt, thậm chí tin chắc rằng cha mình vẫn đang trò chuyện với cô. Dưới góc nhìn của y học hiện đại, rõ ràng Irina có những dấu hiệu liên quan đến rối loạn tâm thần. Năm 19 tuổi, Irina rời trại trẻ mồ côi, cùng anh trai chuyển đến sống và làm việc tại một trang trại chăn nuôi do gia đình nhận nuôi quản lý trong 3 năm. Khoảng thời gian này giúp cô tích lũy được một khoản tiền, nuôi dưỡng giấc mơ định cư và lập nghiệp tại Đức. Ở tuổi 23, Irina hình dung về một cuộc sống mới tại Đức, rời xa những ký ức đau buồn. Tuy nhiên, Irina nhận ra việc lập nghiệp nơi đất khách không hề dễ dàng, nên đã quyết định tìm đến Angel và rủ bạn cùng đi. Sau khi tìm kiếm thông tin, Irina biết được rằng Angel đã trở thành một nữ tu tại một tu viện ở làng Tanacu. Mong muốn gặp lại bạn, cô lập tức lên đường đến Tanacu. Và chính lúc này, cuộc đời Irina bước vào một ngã rẽ quan trọng. Cuộc hội ngộ giữa họ diễn ra với muôn vàn cung bậc cảm xúc. Angel chia sẻ với Irina rằng tu viện là một cộng đồng Cơ đốc giáo đầy tình yêu thương, nơi cô đã tìm thấy sự an yên mà bấy lâu nay vẫn hằng khao khát. Ngược lại, Irina vẫn giữ vững ý định sang Đức và ngỏ lời mời Angel đi cùng. Tuy nhiên, Angel kiên quyết từ chối, tin rằng tu viện chính là nơi duy nhất mang lại sự bình yên, giúp cô lánh xa những xáo trộn của cuộc sống. Những lời tâm huyết của Angel đã chạm đến trái tim Irina. Sau nhiều đắn đo, cô quyết định tạm gác lại kế hoạch rời đi, ở lại tu viện một thời gian để trải nghiệm cuộc sống mới. Irina bắt đầu hành trình tu tập với tư cách một nữ tập sự. Cô được sắp xếp ở một khu nhà riêng biệt trên triền núi, hoàn toàn tách biệt với khu vực chính của tu viện, để học hỏi và thực hành các nghi lễ tôn giáo. Tại đây, Irina gặp mẹ bề trên Nicoleta Acalianu và linh mục Daniel Petre Corochanu. Hai nhân vật sẽ đóng vai trò quan trọng trong số phận của cô. Đặc biệt, linh mục Daniel sẽ là nhân vật chủ chốt trong câu chuyện này. Vì vậy, hãy cùng tìm hiểu thêm về ông. Daniel Corochanu chính thức trở thành linh mục vào năm 2002, nhưng trước đó, cuộc đời ông đã rẽ sang một hướng hoàn toàn khác. Sinh năm 1973, ông từng là một cầu thủ bóng đá trước khi bước chân vào con đường tôn giáo. Bước ngoặt này xảy ra khi ông đang theo học ngành luật tại đại học. Chính trong giai đoạn này, một người quen đã truyền cảm hứng cho ông về đức tin Cơ đốc, khiến ông ngày càng chìm đắm vào tôn giáo. Từ đó, Daniel dần trở thành một tín đồ sùng đạo và quyết định dấn thân vào đời sống tu hành. Với tính cách cứng rắn, kiên định, Daniel Corochanu nhanh chóng trở thành một nhân vật có uy tín trong cộng đồng. Người dân địa phương thường tìm đến ông để xin lời khuyên và hướng dẫn tâm linh. Là một người sùng đạo tuyệt đối, Daniel tin tưởng sâu sắc vào quyền năng của Thiên Chúa và sức mạnh của các nghi lễ tôn giáo. Thậm chí, ông sẵn sàng bác bỏ một số quan điểm khoa học hiện đại. Tại tu viện Tanacu, Daniel Corochanu nắm giữ quyền hành tối thượng. Khác với hệ thống quản lý truyền thống, tu viện này chỉ tuyển nhận nữ tu và Daniel tự mình quản lý tất cả,
không bổ nhiệm thêm bất kỳ linh mục nào khác. Ngoài vai trò lãnh đạo tinh thần, Daniel Corojanu còn trực tiếp thực hiện các nghi lễ trừ tà cho những ai tin rằng mình bị quỷ ám. Ông khuyến khích mọi người chăm chỉ cầu nguyện, ăn chay và thanh tẩy tâm hồn. Đặc biệt, Corojanu tự nhận mình là người được Chúa chọn, kêu gọi những ai cần sự cứu rỗi hãy tìm đến ông để được trừ tà. Trong thời gian tập sự tại tu viện, Irina dần nhận ra rằng cuộc sống tu hành không dành cho mình. Khát khao được sang Đức vẫn cháy bỏng, thôi thúc cô thông báo với mẹ bề trên và Angel về quyết định rời đi. Cô muốn trở về làm việc cho gia đình nhận nuôi, tiếp tục theo đuổi giấc mơ còn dang dở. Tuy nhiên, ngay trước khi lên đường, một biến cố kỳ lạ xảy ra. Irina đột ngột có những hành vi bất thường, đập đầu vào đá, lăn lộn trên mặt đất, rít lên những âm thanh hoảng loạn. Cảnh tượng đầy kinh hãi khiến các nữ tu sợ hãi, đồng loạt cầu nguyện, nhưng Irina vẫn không ngừng tự hành hạ bản thân. Cuối cùng, họ buộc phải khống chế cô và nhanh chóng đưa đến bệnh viện. Tại đây, các bác sĩ chẩn đoán Irina bị sốt cao, rối loạn tâm thần và tinh thần cực kỳ bất ổn. Họ nghi ngờ cô mắc một chứng bệnh tâm lý nghiêm trọng và cần được điều trị ngay lập tức. Trong suốt quá trình điều trị tại bệnh viện, Irina thường xuyên có những cơn kích động dữ dội, đôi khi trở nên hung hăng một cách đáng sợ. Các y tá đã buộc phải trói cô lại để đảm bảo an toàn cho chính cô và những người xung quanh. Dù được bác sĩ xác định mắc bệnh tâm thần, nhưng các nữ tu đi theo chăm sóc cô vẫn khăng khăng cho rằng Irina đã bị quỷ ám, linh hồn cô đã bị Satan chiếm đoạt. Sau 15 ngày điều trị, Irina được xuất viện vào ngày 24 tháng 4 năm 2005 với chẩn đoán tâm thần phân liệt giai đoạn đầu. Các bác sĩ khuyến cáo cần tiếp tục theo dõi và điều trị lâu dài. Tuy nhiên, thay vì trở về với gia đình nhận nuôi, Irina lại đưa ra một quyết định bất ngờ. Cô quay trở lại tu viện. Tại tu viện, Irina được chăm sóc bằng phương pháp tôn giáo. Mẹ bề trên tin rằng điều cô cần không phải thuốc men mà là sự chữa lành tâm hồn, tìm lại bình an nội tâm thông qua ăn chay, cầu nguyện và sám hối. 1 tháng sau, Irina chính thức gia nhập dòng tu. Tuy nhiên, buổi lễ long trọng này lại bị phủ bóng đen bởi những hành vi kỳ lạ của cô. Irina cười khanh khách một cách mang dại, nói năng lảm nhảm, đảo mắt liên hồi, như thể đang bị một thế lực vô hình thao túng. Người anh trai của cô được mời đến tham dự, không khỏi bàng hoàng trước sự thay đổi đáng sợ này. Tình trạng của Irina tiếp tục xấu đi. Vào một đêm, cô bất ngờ phóng hỏa đốt chính căn phòng của mình, vừa cười lớn vừa nói nhảm những câu khó hiểu. Hoảng sợ, các nữ tu vội vã báo tin cho linh mục Daniel Corojanu, đề nghị ông cử hành nghi lễ trừ tà. Tuy nhiên, ngay trước khi buổi lễ diễn ra, Irina đột ngột trở lại trạng thái bình thường và bày tỏ mong muốn được về thăm gia đình nhận nuôi. Cô nói rằng cần lấy lại số tiền tiết kiệm khoảng 4.500 euro, tương đương 120 triệu đồng. Nhưng chuyến đi này lại trở thành một cú sốc kinh hoàng đối với Irina. Khi tìm đến nhà, cô phát hiện gia đình nhận nuôi đã rời đi không một lời từ biệt. Họ đã mang theo toàn bộ số tiền của cô, chỉ để lại vỏn vẹn 500 euro, khoảng 13 triệu đồng. Cảm giác bị phản bội và bỏ rơi một lần nữa khiến Irina sụp đổ hoàn toàn. Kể từ sau cú sốc mất tiền, Irina trở nên trầm lặng khác thường. Cô thu mình lại, hầu như không giao tiếp với bất kỳ ai. Ánh mắt cô trống rỗng vô hồn, như thể đã đánh mất chính mình. Tuy nhiên đôi lúc, cô lại bất ngờ tỏ ra vui vẻ, mỉm cười, chào hỏi mọi người, như chưa hề có chuyện gì xảy ra. Những biểu hiện thất thường lúc tỉnh lúc mê này khiến những người xung quanh ngày càng lo lắng hơn về tình trạng tâm lý ngày một bất ổn của Irina. Chứng kiến sự thay đổi ngày càng đáng sợ của Irina, linh mục Daniel Corojanu ngày càng tin chắc rằng cô không mắc bệnh tâm thần mà thực sự đã bị quỷ ám. Ông quyết định tiến hành nghi lễ trừ tà thay vì đưa Irina trở lại bệnh viện. Ban đầu, nghi lễ được thực hiện một cách nhẹ nhàng, chỉ bao gồm những lời cầu nguyện của linh mục và các nữ tu, với hy vọng Chúa sẽ soi sáng, giúp Irina tìm lại sự bình yên. Tuy nhiên, tình trạng của cô không những không cải thiện mà còn ngày càng trầm trọng hơn. Irina bỏ ăn, mất ngủ, trở nên hung hăng, thậm chí có hành vi quấy rối các nữ tu khác. Trước diễn biến này,
linh mục Daniel Corojanu cùng 4 nữ tu quyết định thực hiện một nghi lễ trừ tà nghiêm khắc hơn. Họ trói Irina vào một cây thánh giá lớn, dùng dây xích cố định tay chân, đồng thời bịt miệng cô để ngăn chặn những lời mà họ cho là nguyền rủa và bán bổ. Trong suốt nghi lễ, Daniel Corojanu cùng các nữ tu liên tục đọc kinh, rảy nước thánh lên người và miệng Irina, với hy vọng xua đuổi tà ma ra khỏi cơ thể cô. Nghi lễ trừ tà đầu tiên kết thúc, nhưng Irina vẫn bị bỏ lại một mình, bị trói chặt vào cây thánh giá suốt đêm. Sáng hôm sau, nghi thức lại được tiếp tục với việc rảy nước thánh liên tục lên người cô. Cứ như vậy, nghi lễ kéo dài suốt 3 ngày 3 đêm. Trong suốt quãng thời gian kinh hoàng ấy, Irina không được ăn uống bất cứ thứ gì ngoài nước thánh mà họ rảy lên mặt. Cả thể xác lẫn tinh thần cô đều bị đẩy đến giới hạn chịu đựng. Không chỉ bị hành hạ bởi cơn đói khát và kiệt sức, Irina còn phải chịu đựng nỗi đau tinh thần tột cùng khi hoàn toàn mất đi khả năng kiểm soát bản thân. Những gì Daniel Corojanu và các nữ tu coi là hành động cứu rỗi, thực chất lại trở thành một hình thức tra tấn tàn nhẫn đối với cô gái trẻ. Bị trói chặt vào thánh giá suốt nhiều ngày đêm, sức khỏe của Irina dần suy kiệt nghiêm trọng. Đến sáng ngày 15 tháng 6 năm 2005, nhận thấy Irina đang hấp hối, linh mục Daniel Corojanu mới ra lệnh tháo cô xuống khỏi thánh giá và đưa về phòng. Tuy nhiên, tay chân cô vẫn bị trói chặt với lý do phòng ngừa cô tự làm hại bản thân hoặc người khác. Lúc này, Irina đã rơi vào tình trạng mất nước nghiêm trọng, cơ thể suy nhược đến mức gần như không còn sức lực. Một nữ tu mang đến cho cô một ít bánh mì và nước. Irina chậm rãi mở mắt, nở một nụ cười yếu ớt, rồi từ tốn ăn uống trước khi chìm vào giấc ngủ. Không ai biết rằng đó cũng là những khoảnh khắc cuối cùng trong cuộc đời cô. Chỉ vài giờ sau, Irina trút hơi thở cuối cùng. Hoảng loạn trước sự ra đi đột ngột của Irina, các nữ tu vội vã gọi xe cấp cứu. Trên đường đến bệnh viện, nhân viên y tế đã cố gắng hồi sức cho cô bằng 6 mũi adrenaline, nhưng tất cả nỗ lực đều vô ích. Tại bệnh viện, Irina được xác nhận đã tử vong ở tuổi 23. Mẹ bề trên, người đi cùng xe cấp cứu, khăng khăng phủ nhận việc tiêm adrenaline là nguyên nhân khiến Irina tử vong. Bà quả quyết rằng khi còn ở tu viện, tình trạng của Irina vẫn ổn định. Tuy nhiên, kết quả khám nghiệm tử thi đã chứng minh một sự thật khác. Irina tử vong do sốc giảm thể tích tuần hoàn, một tình trạng mất nước nghiêm trọng dẫn đến suy đa tạng, đặc biệt là suy tim. Trong trường hợp của Irina, việc bị ép nhịn ăn uống suốt 3 ngày, chỉ được cung cấp một lượng nước tối thiểu từ nghi lễ rảy nước thánh, đã khiến cơ thể cô nhanh chóng suy kiệt. Việc bị trói chặt vào thánh giá trong tư thế đứng suốt thời gian dài càng làm trầm trọng hơn tình trạng này, cản trở quá trình lưu thông máu. Sự thiếu tuần hoàn khiến tim phải hoạt động quá sức để bơm máu lên não, trong khi cơ thể Irina đã kiệt quệ do mất nước nghiêm trọng, đẩy cô vào nguy cơ sốc tuần hoàn. Hơn nữa, chứng tâm thần phân liệt mà Irina mắc phải càng khiến cơ thể cô dễ bị tổn thương hơn trước những điều kiện khắc nghiệt này. Ngày 16 tháng 6 năm 2005, vụ việc Irina qua đời sau nghi lễ trừ tà tại tu viện Tanaku đã gây chấn động dư luận Romania. Báo chí đồng loạt đưa tin, tạo nên làn sóng phẫn nộ trong công chúng, buộc chính phủ phải lập tức mở cuộc điều tra. 4 ngày sau, đám tang của Irina diễn ra trong không khí ảm đạm lạnh lẽo, khép lại cuộc đời bi kịch của cô gái trẻ. Irina ra đi mà chưa từng một lần chạm tay vào giấc mơ về một cuộc sống bình thường, một tương lai tươi sáng. Liệu rằng nếu được chăm sóc y tế và điều trị tâm lý đúng cách, số phận có còn nghiệt ngã đến vậy không? 7 ngày sau khi Irina qua đời, vào ngày 22 tháng 6 năm 2005, linh mục Daniel Corojanu và 4 nữ tu tham gia nghi lễ trừ tà bị cảnh sát bắt giữ. Sau hơn 11 giờ thẩm vấn liên tục, họ bị buộc tội sát hại với tình tiết tăng nặng. Đây là một tội danh nghiêm trọng hơn so với sát hại thông thường, bởi dù hành vi của họ không trực tiếp sát hại Irina, nhưng chính những biện pháp cực đoan mà họ áp dụng đã đẩy cô vào tình thế nguy hiểm đến tính mạng. Tuy nhiên, vụ án không được xếp vào tội danh sát hại cấp độ 1 bởi không có yếu tố cố ý từ trước. Theo luật pháp Romania, mức án cao nhất cho tội danh này là 25 năm tù.
Vụ án nhanh chóng trở thành tâm điểm gây tranh cãi, chia rẽ sâu sắc dư luận Romania. Nhiều người phẫn nộ lên án mạnh mẽ hành động của linh mục Coroceanu và các nữ tu, cho rằng đây là một hành vi bạo hành tàn nhẫn được ngụy trang dưới danh nghĩa đức tin. Bất kể mục đích ban đầu là gì, việc trói chặt Irina vào thánh giá, bỏ mặc cô chịu đau đớn về cả thể xác lẫn tinh thần suốt nhiều ngày trời, rõ ràng là một hành vi vô nhân đạo. Hơn nữa, Irina đã được chẩn đoán mắc bệnh tâm thần phân liệt. Vậy tại sao khi bệnh tình tái phát, họ lại chọn thực hiện một nghi lễ trừ tà kéo dài thay vì đưa cô đến bệnh viện để được chữa trị đúng cách? Tuy nhiên, cũng có không ít người bênh vực linh mục Daniel Coroceanu và các nữ tu, cho rằng họ chỉ hành động theo đức tin, không hề có ý định sát hại Irina. Mục đích của họ chỉ đơn giản là giúp cô tìm lại sự bình yên. Vì vậy, bản án dành cho họ nên được xem xét giảm nhẹ. Trong một cuộc phỏng vấn sau sự việc, khi được hỏi về quyết định thực hiện nghi lễ trừ tà, linh mục Daniel Coroceanu đã đáp: "Chỉ có Chúa mới biết vì sao Ngài lại đưa cô ấy đi. Có thể đó là cách Chúa muốn cứu rỗi cô ấy." Vụ án trừ tà tại Târnacu đã gây chấn động giáo hội chính thống Romania, buộc giáo hội phải có những động thái cứng rắn. Linh mục Daniel Coroceanu bị tước bỏ mọi chức vụ. Đồng thời, giáo hội lên án mạnh mẽ hành vi trừ tà cực đoan của ông và các nữ tu. Ngày 19 tháng 2 năm 2007, phiên tòa xét xử vụ án chính thức diễn ra. Linh mục Daniel Coroceanu bị kết án 14 năm tù giam. Nữ tu Nicoleta Acalianu nhận bức án 8 năm. 3 nữ tu còn lại, Adina Cepraga, Elena Oten và Simona Badanas, mỗi người bị tuyên phạt 5 năm tù. Tuy nhiên, theo một số nguồn tin, Daniel Coroceanu đã được trả tự do sau 7 năm thi hành án và hiện tại đã trở lại cuộc sống bình thường với sự ủng hộ từ một bộ phận tín đồ cùng đức tin. Vụ án trừ tà tại Târnacu khơi mào nhiều tranh luận về ranh giới mong manh giữa đức tin và lý trí. Tín ngưỡng là quyền tự do cá nhân, nhưng niềm tin cần phải dựa trên sự hiểu biết, chứ không thể là sự mù quáng. Trong trường hợp này, nghi lễ trừ tà đã vượt quá giới hạn cho phép, biến thành hành vi bạo hành tàn nhẫn khi Irina bị bỏ đói, bị trói chặt trong đau đớn và bị tra tấn cả thể xác lẫn tinh thần. Dù xuất phát từ mong muốn cứu giúp Irina, nhưng hành động của linh mục và các nữ tu đã đi quá xa, dẫn đến một kết cục bi thảm không thể cứu vãn. Các bạn nghĩ sao về vụ án này? Hãy chia sẻ quan điểm của mình trong phần bình luận bên dưới. Tất cả thông tin trong video được tổng hợp từ nhiều nguồn đáng tin cậy. Nếu có bất kỳ sai sót nào, rất mong nhận được sự góp ý của các bạn. Xin chân thành cảm ơn.